Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Uncle Sam Vlogs. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một phần mềm mới để chạy. Và đây là một cái kênh mình vừa mới tạo cách đây khoảng cỡ 1 tháng. Và hôm nay mình mới chạy một cái chương trình, một cái tool công cụ mới để có thể kéo 4.000 giờ. Và đây là một cái minh chứng cho các bạn xem. Hôm qua mình chạy thử thì lên 51 giờ và hôm nay là mình đã chạy lên được 105 giờ nha các bạn. Và cái công cụ này hiện tại mình chỉ dùng một laptop thôi. Nếu các bạn có 3 đến 5 laptop hoặc là PC thì các bạn sẽ kéo nhân gấp theo cấp số lượng của máy tính các bạn. Lý do vì sao? Vì từ ngày mùng 1 tháng 11 năm 2020 thì YouTube đã phát triển một công cụ mới. Thì cái công cụ mới này nó quét rất là dã man. Thì bạn chạy 100 giờ thì bạn chỉ được có là 30 đến 50 giờ là YouTube chấp nhận. Vậy vấn đề chúng ta phải làm sao để chạy và 100 giờ phải được 100 giờ và không bị mất cái thời gian hao hụt. Đó là một vấn đề. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một cái phần mềm để chạy, và cái phần mềm này không ảnh hưởng gì đến hệ thống YouTube nha các bạn. Có nghĩa rằng là cái này là thuộc về tin học, nó không thuộc về một cái công cụ gọi là hack của YouTube. Rồi, bây giờ bắt đầu mình sẽ chia làm các bước để mình giới thiệu các bạn. Bước 1 là cài lại máy tính mới hoàn toàn. Lý do vì sao thì mình sẽ tiếp tục sẽ nói đến. Tại vì khi bạn chạy một cái bạn kéo giờ thì các bạn thấy đây là những cái phần mình đã xem. Nếu ngày hôm sau các bạn quay lại thì cái log này vẫn còn, dù bạn có xóa log các kiểu thì hệ thống YouTube vẫn phát hiện ra là bạn đã từng xem qua rồi, và như vậy là họ sẽ không có chấp nhận cái thời gian bạn đã xem. Thì như vậy thì bây giờ mình phải làm sao? Do đó mình sẽ bắt đầu làm theo các bước. Cài một laptop mới hoàn toàn. Bước 2, các bạn cài các trình duyệt. Ở đây mình có 6 trình duyệt thông thường. Chrome, Firefox, Cốc, Opera, Ravel và Microsoft Eagle. Ok, mình sẽ có 6 trình duyệt các bạn. Rồi các bạn xem đây. Cốc, Chrome, rồi Opera, Firefox, đây Opera đây, và cái này là của Ravel, Microsoft. Thì chúng ta sẽ có 6 cái như vậy, là tạm thời trên một máy này mình sẽ chạy 6 trình duyệt nha các bạn, và 6 tab khác nhau, không có tab nào giống tab nào. Thì như vậy một tiếng đồng hồ chúng ta sẽ có được 6 tiếng. Ok, rồi bước thứ 3, chúng ta sẽ cài một cái công cụ, một cái shop, và cái này là một phần đặc biệt. Lưu ý trong quá trình cài đặt trình duyệt, chúng ta không chạy bất kỳ YouTube nào các bạn nha. Nào, đây là cái bắt buộc. Rồi, sau đó bước 3,
cài đặt phần mềm tên. Đây mình sẽ cho các bạn xem. Toolwizard. Toolwizard Time Reader. Phần mềm này là như thế nào? Một phần mềm này là chức năng đóng băng toàn bộ máy tính. Có nghĩa là sau khi bạn tắt máy đi thì cái máy sẽ trở về cái mặc định ban đầu, là những gì trên máy sẽ xóa hết toàn bộ trên ổ C, và như vậy là khi bạn lưu bất kỳ dữ liệu nào trên ổ C thì nó đều xóa hết. Thì như vậy khi mà bạn chạy xong việc kéo giờ thì bạn tắt máy đi thì những cái trình duyệt web này nó trở về ban đầu, là chưa có một cái chạy gì, một cái playlist nào. Do đó bạn không cần phải xóa cache, không cần làm gì cả, và nó y như mới, một người dùng mới hoàn toàn. Thì như vậy mới có thể gọi là kéo được giờ. Còn nếu các bạn chạy và nó vẫn còn cache như trường hợp này thì các bạn xem như là thua nha các bạn, xem như các bạn là phí công, tại vì vẫn bị quét như thường, và như vậy chúng ta mất thời gian. Rồi, sau khi các bạn có thể search trên cái phần mềm này, mình chỉ nói hướng dẫn sơ qua. Sau khi bạn cài xong thì bạn nhấn vào nút Enable Time Reader, thì trên cái nút này bạn nhấn Start. Rồi, khởi động máy lại, và khi khởi động máy trở lên, chúng ta bắt đầu đi kéo giờ. Chúng ta đã thành công được 70%. Bước 3, bước 4. Bước 4 ở đây mình sẽ bật các trình duyệt lên nha các bạn. Đây, mình sẽ cài đặt 6 trình duyệt đây, và mình sẽ bắt đầu mình chạy thử nè. Tại vì những video này mình tới một tiếng mấy lần, nó sẽ rất là lâu. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem thử nó có thật sự hiệu quả lên view luôn hay không. Rồi, bây giờ mình nhấn net hết toàn bộ. Mình ở đây mình có 6 cái 5 cái. Tại vì một cái mình chạy cho người khác. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu 6 cái. Rồi, 1 2 3 4 5. Thì các bạn cũng biết là cái này mất thời gian trung bình là 3 phút. Trung bình thường là 3 phút thì hệ thống YouTube mới cập nhật. Đó là lý do tại sao chúng ta thường đi sub chéo lần nhau và yêu cầu là xem đủ 5 phút, like và sub. Còn thông thường dưới 3 phút thì hệ thống sẽ không hề nhận ra rằng là cái view này hợp lệ. Rồi, chúng ta chờ một xíu nha các bạn. Và thứ hai là trong quá trình chạy thì mình chờ xíu. Bước 4. Ở đây mình sẽ là gì? Chạy các playlist hoặc chạy tất cả video. Và đồng thời tất cả cái này là mình đều không đăng nhập nha các bạn. Mình để trống hết toàn bộ, giống như mình chạy là chạy một người dùng bình thường. Rồi, bước 5. Bước 5 chúng ta sẽ bắt đầu nhấn vào cái nút này. Đây các bạn. Các bạn thấy cái nút này không? Cái nút này chức năng là gì? Chức năng là chúng ta không có chạy trùng. Nó sẽ chạy loạn xạ. Chọn chức năng chạy cái này gọi là
gọi là chạy trộn, chạy trộn các video không theo thứ tự. Lý do là để chúng ta sẽ thấy là nếu trường hợp cứ chạy cùng một lúc như vậy thì nó sẽ là giống tất cả các video, và như vậy thì nó sẽ không dễ bị YouTube quét và không được được lên giờ. Thì chúng ta sẽ chọn cái nút này để chạy loạn xạ lên ha. Rồi bước thứ 6. Rồi các bạn xem bây giờ nó đã lên hay chưa. Bây giờ mình sẽ vào cái channel Analytics. Ok. Rồi hiện tại vẫn chưa. Ở đây mình có mới lên được 2 thôi nha các bạn. 8 giờ 5 phút. Đây 3 view đây. Đây đã xác nhận được rồi. 1 nè, 2 nè, 3. Rồi chúng ta kiểm tra ngoài đúng hay không. 1. Rồi cái này chưa lên. Rồi để xem. Ok, hệ thống như vậy là mới nhận được chỉ được có 2 thôi. Chúng ta sẽ chờ thêm một cái nữa. Rồi các bạn thấy cái video này nó đã chuẩn bị hết rồi. Chúng ta sẽ xem một cái video mới, xem nó có đúng hay không. Rồi video này là gì? Azerbaijan và Armenia. Ok. 2 phút 12 giây. Thì chúng ta sẽ xem 1 phút. Xem thử nó lên hay không. Ok, đã lên. Rồi, của cái nào? Rainway. Ok, Rainway. Đây. Như vậy là sau 2 phút hệ thống đã xác nhận là đã nhận được. Rồi, tiếp tục mình chuyển qua kiểm tra thêm cái này. Rồi, đây các bạn ơi, đã lên rồi. Các bạn thấy không? Đã lên. Rồi, chúc các bạn thành công và các bạn hãy like, share và sub để ủng hộ kênh mình nhé. Mọi người đều làm ai cũng khó để kiếm sub, và hiện tại mình sẽ chia sẻ, và cái này là một trong những cái chúng ta sẽ cùng nhau phát triển. Mong các bạn hãy like, share và để ủng hộ kênh. Rồi, xin cảm ơn.